Sau thành công không nằm ngoài dự đoán của bài này Chill Fest, đúng nửa đêm ngày 19 tháng 6, Đen Vâu tiếp tục cho ra mắt ca khúc 2 triệu năm kết hợp cùng với giọng ca trẻ sinh năm 1995, Biên. MV 2 triệu năm cực kỳ đơn giản nhưng không kém phần ấn tượng, từ đầu đến cuối chỉ là cảnh Đen Vâu đắm mình dưới nước biển. Lúc đầu thì biển êm, nhưng sau đó cơn mưa chút xuống, tạo nên một khung cảnh độc đáo đa tầng nghĩa. Chỉ là một khung cảnh đơn giản, Đen Vâu dìm hoàn toàn người xuống nước, chỉ chừa lại đầu của anh. Khán giả tiếp tục không bị làm thất vọng với lời rap của Đen Vâu. Vẫn là những cú gieo vần độc đáo, sáng tạo, ngẫu hứng và dễ dàng viral trên mạng xã hội. Đoạn rap cuối càng làm khán giả thích thú khi mang hàng loạt sự kiện, doanh nhân thế giới vào, chỉ để nói lên tình yêu giữa hai người dành cho nhau như Thuyết Nhập Tâm, Galileo, Darwin. Có thể thấy, không chỉ là một rapper tài năng mà kiến thức và vốn sống của Đen Vâu cũng rất dồi dào, đa dạng để có thể đưa những nhân vật, sự kiện tưởng chừng như không hề liên quan vào lời rap. Phần giọng ca của Biên, nữ ca sĩ trẻ sinh năm 1995, cũng là một nét chấm phá thú vị trong tổng thể ca khúc, một giọng hát trong trẻo nhẹ nhàng mang đến nét uyển chuyển cho bản rap. Có lẽ Đen Vâu rất có duyên trong việc lựa chọn các nữ ca sĩ thể hiện cùng mình. Còn nhớ mấy tháng trước, Đen Vâu còn bận biện minh vô cùng đáng yêu về chuyện mình ra MV quảng cáo với lý do không có tiền thì làm nhạc làm sao. Thế mà sang đến tháng này, nam rapper đã chứng minh ngay lời nói của mình không hề là lời nói đùa. Chính vì thế kéo theo hàng loạt hình ảnh meme chế cực kỳ vui nhộn, từ phân cảnh nam rapper chìm mình dưới nước chỉ lộ đúng cái đầu đủ thở để rap suốt 3 phút 37 giây. MV mới này của Đen Vâu được dân tình dự đoán số tiền chi ra cao nhất chắc tầm khoảng 5 triệu 2 và rất phấn khích trước bối cảnh quay MV khác lạ như thế này. Hiện tại chỉ sau một đêm ra mắt, ca khúc đã mang về hơn 1 triệu lượt xem. 2 triệu năm tiếp tục là một bản rap đầy ấn tượng và chất lượng, khẳng định thương hiệu của Đen Vâu.